Chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm bánh flan caramel. Bánh mịn dẻo mà không bị dỗ, có vị ngọt thơm, hơi đắng nhẹ của lớp caramel, hương vị ngậy của trứng sữa, vị ngọt dịu nhẹ. Và đặc biệt là bánh không có vị tanh của trứng gà, độ béo thì vừa phải, không có cảm giác bị ngán khi ăn. Để làm bánh flan thì mình sử dụng ở đây một hộp sữa đặc. Hộp sữa đặc này có trọng lượng là 380g. Sữa đặc thì các bạn sử dụng loại sữa đặc nào cũng được. Ở nhà mình có loại sữa đặc nào thì mình dùng loại đó để làm luôn. 8 quả trứng gà công nghiệp. Trứng mình sử dụng là loại trứng lớn có trọng lượng là từ 60 đến 65g. Còn nếu mà các bạn sử dụng trứng gà ta thì quả sẽ nhỏ hơn. Các bạn có thể sử dụng gấp đôi số trứng này là vào khoảng 16 trái, hoặc là các bạn cân lên thì sẽ có độ chính xác cao hơn. 700ml sữa tươi không đường. Nếu không sử dụng sữa tươi thì các bạn có thể thay thế bằng nước lọc đều được. Về phần nguyên liệu để làm caramel thì mình sử dụng 150g đường, 3ml nước hương vani để giảm vị tanh của trứng. Nếu mà các bạn không có nước hương vani thì các bạn có thể thay thế bằng vani dạng bột. 1/4 quả chanh. Với tất cả các nguyên liệu mình sử dụng trong công thức ngày hôm nay thì mình sẽ làm ra được khoảng 26 đến 28 cái bánh flan. Ngoài các nguyên liệu để làm bánh thì các bạn chuẩn bị thêm cho mình 26 đến 28 chiếc hũ loại nhỏ có nắp đậy như thế này nhé. Bây giờ thì mình đi làm phần caramel trước nhé. Mình cho hết 150g đường vào đây. Bây giờ thì mình cho thêm khoảng 100ml nước. Mình cho nước xâm xấp mặt đường là được. Mình bật bếp và để ở mức lửa nhỏ. Trong suốt quá trình nấu thì các bạn không khuấy nước đường nhé. Khi mà các bạn thấy nước đường hơi chuyển sang màu vàng nhạt, bây giờ thì mình cho nước chanh vào. Mình cho thêm nước cốt chanh vào sẽ giúp cho phần caramel này không bị lại đường, tạo độ mềm dẻo. Mình lắc nhẹ để cho phần caramel này được đều màu hơn. Mình để nấu cho đến khi thấy caramel chuyển sang màu vàng cánh gián là được. Mình nấu caramel có màu như thế này là vừa đẹp rồi. Nấu như vậy sẽ giúp cho caramel có màu vàng nâu đặc trưng, vị ngọt thơm đúng chuẩn của caramel. Nếu mà các bạn thấy caramel hơi đặc thì các bạn cho thêm một chút nước vào để caramel có được độ sánh phù hợp nhé. Bây giờ thì mình tắt bếp. Bây giờ mình cho caramel ra hũ. Mình cho mỗi hũ khoảng 1 thìa cà phê caramel thôi. Xoay đều để cho phần caramel tráng đều một lớp mỏng ở bên dưới đáy hũ. Mình sử dụng những chiếc hũ nhỏ như thế này để làm bánh. Nếu mà các bạn thích ăn bánh lớn thì các bạn sử dụng loại hũ lớn, hoặc là nếu không thì các bạn có thể sử dụng những chiếc chén nhỏ hoặc là ly để làm bánh đều được. Ở nhà mình có loại nào thì mình sử dụng loại đó đều được nhé. Hũ như thế này thì mình mua có giá là 1.000 một cái. Còn nếu mà các bạn mua nguyên lốc 50 cái thì có giá là khoảng 40.000. Hũ này các bạn đặt mua trên Lazada mình thấy cũng có bán nhiều lắm, mà giá cũng rẻ hơn nữa. Với 8 quả trứng này thì mình sẽ sử dụng 6 quả là cả lòng trắng và lòng đỏ. Cùng với 2 lòng đỏ.
Còn 2 lòng trắng trứng này thì mình sẽ sử dụng làm món ăn khác. Nếu mà các bạn dư nhiều lòng trắng thì có thể làm bánh ngói hạnh nhân để ăn cũng rất ngon. Cách làm bánh ngói hạnh nhân mình cũng có làm video chia sẻ chi tiết. Các bạn có thể vào kênh Bếp Việt để tham khảo cách làm nhé. Mình cho vào 30ml nước hương vani để giảm vị tanh của trứng và giúp cho món bánh có vị thơm ngon hơn. Nếu mà các bạn không có nước hương vani thì các bạn có thể thay thế bằng vani dạng bột. Mình dùng phới lồng đánh cho trứng tan ra. Các bạn khuấy nhẹ tay để cho trứng không bị nổi bọt quá nhiều. Mình sẽ để phần trứng qua đây. Bây giờ mình sẽ đi pha sữa. Mình sử dụng 700ml sữa tươi không đường. Nếu mà các bạn không sử dụng sữa tươi thì có thể thay thế bằng nước lọc đều được. Một hộp sữa đặc có trọng lượng là 380g. Mình cho hết sữa đặc vào đây luôn. Mình khuấy đều cho sữa tan ra hết. Bây giờ mình cho nồi sữa lên bếp. Mình đun với mức lửa nhỏ cho tới khi sữa sôi nhẹ thì tắt bếp. Nấu xong các bạn để sữa nguội bớt đi. Các bạn thử nếu mà thấy sữa nóng khoảng 70% là được. Các bạn không nên sử dụng sữa quá nóng. Nếu mà sử dụng sữa nóng quá thì sẽ làm chín trứng, bánh sẽ bị cứng. Bây giờ mình cho sữa vào trong tô trứng. Mình cho từ từ vào thôi nhé. Mình vừa cho vừa khuấy đều tay. Mình khuấy như vậy sẽ giúp cho trứng và sữa hòa tan lại với nhau. Các bạn khuấy nhẹ tay thôi nhé. Mình khuấy như vậy là được rồi. Các bạn thấy là hỗn hợp trứng sữa đã được hòa tan rồi. Bây giờ mình sẽ lọc qua dây. Mình lọc như vậy sẽ giúp loại bỏ những phần lợn cợn có ở trong hỗn hợp trứng sữa này đi. Bây giờ mình sẽ đi đổ bánh. Mình cho hỗn hợp trứng sữa này vào trong ca để đổ cho dễ hơn. Các bạn đổ nhẹ tay để tránh làm vỡ lớp caramel ở bên dưới. Đổ xong thì mình xếp hũ vào trong nồi hấp. Sừng hấp này của mình hơi nhỏ nên là mình chỉ hấp được 7 đến 8 cái bánh thôi. Mình đậy nắp lại, các bạn không cần phải đậy nắp kín lại đâu, vì trong quá trình hấp thỉnh thoảng mình sẽ mở nắp nồi ra để xả bớt hơi nước đi. Nếu mà các bạn để hơi nước quá nhiều thì sẽ làm bánh flan dễ bị rỗ. Mình đậy nắp sừng hấp lại. Mình bật bếp. Mình để hấp bánh với mức lửa nhỏ nhất trong khoảng thời gian là 25 phút. Nếu mà các bạn làm bánh lớn thì các bạn hấp trong khoảng thời gian từ 25 đến 30 phút. Trong quá trình hấp thì khoảng từ 10 đến 15 phút các bạn mở nắp nồi ra để xả bớt cái hơi nước này đi. Mình hấp bánh được 25 phút rồi đây các bạn. Bây giờ thì mình mở bánh ra xem như thế nào nhé. Các bạn có thể thử xem bánh chín hay chưa bằng cách dùng tăm xuyên nhẹ vào lớp bánh. Nếu mà các bạn thấy tăm không bị dính bột là bánh đã chín rồi. Các bạn thấy là bánh có màu vàng nhẹ rất đẹp. Các bạn hấp bánh ở mức lửa nhỏ nhất nhé. Nếu mà các bạn để lửa lớn thì sẽ dễ bị rỗ mặt bánh. Mình lấy bánh ra và để cho bánh nguội.
Bây giờ thì mình sẽ hấp nốt số bánh còn lại nhé. Đây là bánh mình đã làm xong rồi đây các bạn. Các bạn thấy bánh flan có màu vàng nhẹ rất đẹp mắt. Bánh flan các bạn để thật nguội cho vào ngăn mát tủ lạnh, sau đó lấy ra ăn thì sẽ ngon hơn. Bánh mịn dẻo mà không bị rỗ. Khi ăn bánh thì mình thấy có vị ngọt thơm, hơi đắng nhẹ của lớp caramel, hương vị ngậy của trứng sữa, vị ngọt dịu nhẹ. Khi ăn bánh flan này thì các bạn có thể thêm một chút nước cốt dừa, sữa siro, đá bào hoặc là các bạn ăn với một chút cà phê sữa đặc cũng rất ngon. Bánh này các bạn để cho nguội hẳn, đậy nắp kín lại rồi cho vào ngăn mát tủ lạnh dùng trong khoảng thời gian từ 5 đến 6 ngày. Như vậy là mình đã làm xong bánh flan caramel rồi. Chúc các bạn thành công với cách làm này của mình. Nếu thấy hay các bạn hãy nhấn like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của mình.